Sáng sớm ngày 7 tháng 8 năm 1990, 2.300 binh sĩ thuộc Sư đoàn Dù 82 của Mỹ đã tập kết đầy đủ. Họ lên máy bay vận tải C-5 cất cánh từ bang Bắc Carolina hướng đến Ả Rập Xê Út, mở màn cho chiến dịch lá chắn sa mạc. Sau 5 tháng vận chuyển đường biển và đường không khẩn trương, đến đầu tháng 1, tổng quân số Mỹ tại khu vực Vịnh đã lên tới 527.000 người. Trong đó, lục quân có 295.000, thủy quân lục chiến 94.000, hải quân 82.000 và không quân 56.000. Mỹ triển khai 2.200 xe tăng, hơn 2.000 xe bọc thép cùng 2.800 máy bay. Ngoài ra, liên quân hơn 30 quốc gia khác cũng góp quân, nâng tổng lực lượng lên hơn 700.000 người. Một lực lượng hùng hậu như vậy chỉ có một mục tiêu duy nhất, đó là buộc Saddam phải rút khỏi Kuwait. Chào mừng đến với Beam and Mer Military, nơi tái hiện những trận đánh nổi tiếng. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nói về phần đầu tiên của chiến tranh vùng Vịnh, chiến dịch lá chắn sa mạc. Muốn hiểu rõ vì sao Saddam lại bị liên quân nhiều nước tiến hành trừng phạt, chúng ta phải đưa dòng thời gian quay ngược trở lại một chút. Năm 1988, Tổng thống Iraq Saddam ký thỏa thuận ngừng bắn, chấm dứt cuộc chiến đẫm máu kéo dài 8 năm với Iran. Iraq phải chịu tổn thất cực lớn với 600.000 thương vong, không những không giành được lợi ích nào trên chiến trường mà còn gánh thêm một khoản nợ khổng lồ. Chỉ riêng nợ nước ngoài đã lên tới 80 tỷ USD, trong khi việc tái thiết các vùng bị tàn phá còn cần tới 230 tỷ USD. Điều này chẳng khác nào gậy ông đập lưng ông đối với nền kinh tế vốn đã yếu kém của Iraq. Tệ hơn nữa, giá dầu thế giới liên tục ở mức thấp, trong khi Iraq gần như chỉ biết trông vào xuất khẩu dầu để duy trì ngân khố. Kết quả là tài chính quốc gia rối ren, chính phủ đứng trước nguy cơ sụp đổ. Đây là một mối đe dọa nghiêm trọng đối với chế độ độc tài của Saddam. Quân đội Iraq lúc bấy giờ có tới 1 triệu quân, được xem là lực lượng lớn thứ 4 thế giới. Nhưng chỉ riêng chi phí quốc phòng hàng năm đã ngốn tới 40% GDP. Nếu ngay cả việc duy trì quân đội cũng không thể kham nổi, thì Saddam cũng sẽ chẳng còn cách nào giữ vững nền tảng bạo lực để duy trì quyền lực. Trong tình thế bế tắc đó, Saddam đã đưa ánh mắt của mình nhắm vào những người em nhỏ xung quanh. Tháng 5 năm 1990, tại thủ đô Baghdad của Iraq, Saddam đã có cuộc gặp với người láng giềng quốc vương Kuwait, Jaber al-Sabah. Kuwait tuy chỉ là một quốc gia nhỏ bé ở Trung Đông, nhưng lại là một trong những nước giàu có nhất thế giới, nắm giữ tới 10% trữ lượng dầu mỏ toàn cầu. Trước tình cảnh khó khăn trong nước, Saddam quy kết nguyên nhân chính là do Kuwait. Ông cáo buộc Kuwait có tình hạ giá dầu, tung dầu giá rẻ ra thị trường, khiến Iraq ngày càng rơi sâu vào khủng hoảng kinh tế. Ngay trong ngày hôm đó, Saddam đã đưa ra lời cảnh cáo nghiêm khắc với quốc vương Jaber. Giá dầu chỉ cần giảm 1 USD, Iraq sẽ mất đi 1 tỷ USD thu nhập mỗi năm. Nếu các người không muốn chiến tranh với Iraq, hãy lập tức dừng lại. Thực tế, trong suốt cuộc chiến Iran-Iraq, Kuwait vốn đã rất cẩn thận trong việc chiều lòng Iraq. Họ từng viện trợ cho Baghdad tới 15 tỷ USD để mua vũ khí, thậm chí còn cho phép quân Iraq sử dụng căn cứ quân sự ngay trong sân vận động Kuwait. Tất cả những động thái ấy chỉ với mục đích duy trì mối quan hệ thân thiện, tránh việc bị Iraq quấy nhiễu. Thế nhưng, sự hào phóng này chẳng khác nào ngọn gió thổi thêm lửa, khiến tham vọng của Saddam ngày càng bùng cháy dữ dội. Và lần này, Kuwait quyết định không tiếp tục nhẫn nhịn. Trước những đòi hỏi vô lý, quốc vương Jaber không đưa ra nhượng bộ nào mà giữ vững lập trường cứng rắn. Một tháng sau, trong nội bộ thân cận của Saddam đã ra quyết định. Nếu Kuwait không chịu giao cho Iraq 10 tỷ USD, thì quân đội Iraq sẽ lập tức phát động xâm lược. Đối với Saddam, sau khi cuộc chiến Iran-Iraq kết thúc, thứ duy nhất còn sót lại chỉ là một đội quân hùng mạnh, đã được rèn luyện qua nhiều năm khói lửa và trở nên đáng sợ. Điều ông cần làm lúc này chính là tìm cho đội quân ấy một mục tiêu mới, đồng thời chuyển hướng sự chú ý của công chúng ra bên ngoài. Đây vốn là thủ đoạn quen thuộc của nhiều nhà cầm quyền và Saddam cũng không ngoại lệ. Trong bối cảnh tuyên truyền dồn dập, người dân Iraq thực sự tin rằng cuộc sống khốn khó của họ là do người Kuwait gây ra. Rất nhiều cư dân Baghdad đã xuống đường, hô vang yêu cầu Saddam phải trừng phạt Kuwait. Theo hồi ức của Ngoại trưởng Iraq khi đó, Tariq Aziz, xâm lược Kuwait vào thời điểm ấy là lựa chọn duy nhất còn lại của Iraq. Iraq rơi vào thế cùng đường,
hoặc bị xóa bỏ, bị bóp nghẹt ngay trên quê hương, hoặc buộc phải vươn ra tấn công kẻ thù bên ngoài. territory or attack the enemy in the outside. Tháng 7 năm 1990, lực lượng vệ binh Cộng hòa Iraq nhận lệnh tiến xuống biên giới phía nam giáp Kuwait. Đây đều là những sư đoàn tinh nhuệ nhất của quân đội Iraq, được trang bị vũ khí hiện đại của Liên Xô. Ở khu vực Trung Đông, ngoài Israel ra, hầu như không có quốc gia nào đủ sức đối đầu với họ. Cùng thời điểm đó, vệ tinh do thám của Mỹ lần đầu tiên ghi nhận hoạt động quân sự này tại Vịnh Ba Tư. Hình ảnh từ vệ tinh cho thấy Iraq đang điều động một lực lượng lớn áp sát biên giới phía nam. Tuy nhiên, động thái này ban đầu không khiến phía Mỹ quá bận tâm, bởi lẽ Iraq vẫn đang di chuyển trong lãnh thổ của chính mình. Họ cũng không hề thiết lập hệ thống hậu cần quy mô lớn, không dựng lên các hệ thống thông tin liên lạc cần thiết, không có bất kỳ bằng chứng trực tiếp nào cho thấy Iraq chuẩn bị phát động chiến tranh. Người Mỹ cho rằng để đối phó với một quốc gia nhỏ bé như Kuwait thì chỉ cần một lực lượng cảnh sát cũng đủ, chứ không cần phải phô trương rầm rộ. Họ tin rằng Saddam chỉ đang thể hiện sức mạnh mà thôi. Nhưng các nước láng giềng Trung Đông thì không lạc quan đến vậy, bởi binh lính Iraq đang thực sự đóng ngay trước cửa nhà họ. Chẳng bao lâu sau, Iraq đã tập trung tới 30.000 quân ở sát biên giới Kuwait, khiến khủng hoảng nhanh chóng leo thang. Trong bối cảnh đó, Tổng thống Ai Cập Hosni Mubarak khẩn cấp bay tới Baghdad, đại diện cho thế giới Ả Rập để dàn xếp đàm phán với Iraq. Mubarak vốn là đồng minh thân cận nhất của Mỹ tại khu vực, và lần này ông quyết tâm phải làm rõ rút cuộc Saddam đang toan tính điều gì. Tôi đã gặp Saddam Hussein. Ông gặp tôi ở sân bay, rồi ông chở tôi bằng ô tô. Trên xe chỉ có một mình ông và tôi, không có ai đi cùng. Sau đó ông đưa tôi đến một trong những dinh thự gần hồ. Chúng tôi lên tầng 1 và vào một căn phòng lớn. Chỉ có hai chúng tôi ở đó, không có ai khác. Tôi hỏi ông về vấn đề, chuyện gì đang xảy ra? Ông có ý định tấn công họ không? Ông trả lời không, nhưng dặn tôi đừng nói chuyện này với người quốc. Đó là câu trả lời rất rõ ràng. Cuộc gặp gỡ này đã để lại những ảnh hưởng sâu rộng. Ngay sau khi rời Baghdad, Tổng thống Ai Cập Mubarak lập tức gọi điện cho Nhà Trắng. Ông nói rằng Saddam chỉ đang khoe khoang và dọa dẫm. Mục đích chính của Iraq là muốn có tiền. Mubarak khuyên Tổng thống George H.W. Bush không nên can thiệp, mà để cho thế giới Ả Rập tự giải quyết vấn đề nội bộ này. Tuy nhiên, chỉ một ngày sau khi tiễn Mubarak, Saddam đã triệu kiến đại sứ Mỹ tại Iraq nhằm thăm dò thái độ của Washington về vấn đề Kuwait. Và câu trả lời mà ông nhận được đã khiến Saddam rất hài lòng. Đại sứ Mỹ Aaron Gillespie đã lặp lại lập trường chính thức của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ trước đó. Điều này khó có thể coi là một lời cảnh báo nghiêm khắc. Bà nói, chúng tôi đang theo dõi các ông. Chúng tôi quan ngại về những tuyên bố đầy kịch tính mà các ông đưa ra. Nhưng về cơ bản, lập trường của chúng tôi là Mỹ không có lợi ích trực tiếp nào trong các tranh chấp giữa người Ả Rập với nhau, bao gồm cả tranh chấp mà các ông đang có với Kuwait về đường biên giới chung. Sau cuộc họp, Saddam tuyên bố sẽ tiếp tục tổ chức thêm các cuộc đàm phán với phía Kuwait. Đại sứ Mỹ Gillespie ngay lập tức báo cáo về Washington rằng trong buổi gặp, chính Saddam cũng có phần lúng túng, không biết nên kết thúc thế nào. Vì vậy, hiện tại nên giảm bớt những chỉ trích công khai đối với Iraq, tránh phản ứng thái quá. Thông tin này nhanh chóng được chuyển đến Tổng thống George H.W. Bush. Sau khi thảo luận, Nhà Trắng thống nhất rằng mặc dù khủng hoảng vẫn chưa hoàn toàn chấm dứt, nhưng nhìn chung tình hình đã tạm lắng. Thế nhưng, cùng lúc đó, Iraq lại tăng tốc điều động quân về biên giới. Lực lượng ban đầu 30.000 người đã nhanh chóng phình to thành 100.000 người. Thế nhưng ngay cả như vậy, nhiều nhà lãnh đạo Ả Rập vẫn cho rằng Saddam chỉ đang thị uy chứ không dám liều lĩnh phát động chiến tranh thật sự. Thời gian trôi qua, cuối cùng cũng đến hạn chót mà Saddam đã đặt ra. Ngày 1 tháng 8 năm 1990, Kuwait tuyên bố sẵn sàng chi trả 500 triệu USD để bồi thường cho Iraq. Nhưng con số này vẫn còn quá xa so với mức 10 tỷ USD mà Saddam yêu cầu. Chiều cùng ngày, quân đội Iraq bắt đầu tập kết, chuẩn bị phát động tấn công Kuwait. Cùng thời điểm đó, hình ảnh từ vệ tinh do thám của Mỹ cho thấy các căn cứ vốn dĩ chứa hàng trăm xe tăng Iraq này đã trống rỗng, trực thăng vũ trang cũng được kéo ra khỏi đường băng.
Không còn nghi ngờ gì nữa, lực lượng vệ binh Cộng hòa đã toàn bộ xuất kích. Nhận được tin này, Cục Tình báo Quốc phòng Mỹ lập tức phát lệnh cảnh báo cấp 1. Đến lúc này, người Mỹ cuối cùng mới hiểu rằng Saddam không hề làm màu, ông ta thực sự muốn xâm lược Kuwait. Trước tình thế ấy, các chính khách trong Nhà Trắng nhanh chóng hiến kế cho Tổng thống tìm cách ngăn chặn chiến tranh ngay vào phút chót. George H.W. Bush cũng đã chuẩn bị gọi điện cho Saddam, khuyên ông ta nên suy nghĩ kỹ lưỡng trước khi hành động. Thế nhưng ngay lúc đó, tin khẩn từ Kuwait được gửi tới Nhà Trắng. Kuwait đã bị ném bom. Cuộc chiến chính thức bùng nổ. Quân đội Iraq nhanh chóng phong tỏa thủ đô Kuwait. Lực lượng đặc nhiệm bao vây toàn bộ khu vực tòa nhà chính phủ. Do Kuwait không muốn kích động Saddam, nên trước đó đã cho quân đội giảm mức cảnh giác. Phần lớn binh sĩ thậm chí còn đang trong thời gian nghỉ phép. Chính vì vậy, đà tiến công của vệ binh Cộng hòa Iraq diễn ra cực kỳ nhanh chóng, hầu như không gặp phải sự kháng cự đáng kể nào. Chỉ trong chưa đầy 12 giờ, Iraq đã kiểm soát được phần lớn lãnh thổ Kuwait. Tốc độ xâm lược thần tốc như một cuộc đánh chớp nhoáng này đã khiến các quốc gia Ả Rập khác vô cùng kinh ngạc. Saddam Hussein và tôi vốn có quan hệ rất tốt. Ông ấy từng là bạn của tôi. Chúng tôi quen biết nhau khá thân. Nhưng tôi hoàn toàn không ngờ ông ấy lại làm như vậy. Sau khi chiếm được Kuwait, chỉ riêng Saddam đã kiểm soát 1/5 trữ lượng dầu mỏ của thế giới. Điều này đồng nghĩa với việc ông ta có thể dễ dàng thao túng giá dầu quốc tế, một viễn cảnh chẳng khác nào ác mộng đối với nước Mỹ, nơi coi dầu mỏ như huyết mạch sống còn. Thế nhưng, lý do khiến Saddam dám ngang nhiên hành động mà chẳng cần quan tâm đến thái độ của Washington, thậm chí tin rằng Mỹ sẽ không can thiệp vào tranh chấp Trung Đông, là vì ông ta cho rằng chiến tranh Việt Nam đã khiến quân đội Mỹ suy yếu nghiêm trọng. Sau thất bại ấy, giới cầm quyền Mỹ sẽ không dám dễ dàng sa lầy vào một cuộc chiến mới. Bên trong nước Mỹ, làn sóng phản chiến mạnh mẽ cũng sẽ ngăn cản chính phủ khai chiến. Và ngay cả khi Mỹ thực sự muốn can thiệp, Saddam tin rằng các quốc gia Ả Rập khác sẽ không đứng chung hàng ngũ với Mỹ. Thực tế mà nói, nhận định này của Saddam khi ấy cũng không hẳn sai. Việc đó khiến tất cả ngỡ ngàng. Phải, Helen, bà có xem can thiệp là một trong các lựa chọn không? Chúng tôi không thảo luận can thiệp. Chúng tôi sẽ không cân nhắc bất kỳ phương án quân sự nào, ngay cả khi có bất đồng liên quan tới họ. Ngay trong ngày Iraq phát động cuộc xâm lược, Tổng thống George H.W. Bush đã triệu tập Hội đồng An ninh Quốc gia để bàn thảo đối sách. Trong cuộc họp, chủ đề chính xoay quanh việc nên chấp nhận và dung túng Iraq đến mức nào, chứ hầu như không ai đưa ra ý kiến dùng biện pháp quân sự để giải quyết. Hồi tưởng lại khoảnh khắc này, Bộ trưởng Quốc phòng khi đó, Dick Cheney đã kể lại. Nhưng chúng tôi thật sự cần thêm thời gian để nắm bắt rõ ràng câu hỏi cốt lõi trong toàn bộ đánh giá chiến lược. Việc Saddam chiếm Kuwait rút cuộc có ý nghĩa thế nào? Nó có thật sự quan trọng không khi ông ta đã nuốt chửng Kuwait? Sau cuộc họp, Tổng thống George H.W. Bush rời Washington tới Aspen để có một bài phát biểu. Và tại Aspen, đang chờ ông chính là Thủ tướng Anh Margaret Thatcher, người phụ nữ nổi tiếng với biệt danh Ba Đầm Thẹp. Khác với phần lớn quan điểm trong Nhà Trắng khi đó, vị chính khách cứng rắn này đã bắt đầu tính đến khả năng sử dụng vũ lực. George Bush vừa hỏi tôi, "Ồ Margaret, bà nghĩ sao?" Và thật vậy, tôi trả lời rằng những kẻ xâm lược phải bị ngăn chặn, không chỉ ngăn chặn mà phải bị đuổi ra ngoài. Một kẻ xâm lược không được hưởng lợi từ hành vi xâm lược của mình, hắn phải bị trục xuất. Thực lòng mà nói, lúc đó trong đầu tôi đã nghĩ rằng chúng ta phải đẩy hắn ra ngoài một cách quyết liệt đến mức hắn không bao giờ dám nghĩ tới việc làm lại nữa. Thái độ của bà Thatcher như đánh thức trong lòng ông Bush những hoài niệm quân nhân sâu kín. Rốt cuộc, trong Thế chiến thứ hai, ông cũng từng là một phi công hải quân, nên hiểu rất rõ rằng với kẻ xâm lược không thể có sự khoan nhượng nào. Sau khi kết thúc cuộc gặp với bà Thatcher, Bush càng kiên định hơn trong suy nghĩ của mình, không thể ngồi yên nhìn mọi việc diễn ra. Việc tiếp theo ông phải làm là thuyết phục bản thân, chính phủ và cộng đồng trong nước vượt qua những phản đối mạnh mẽ. Trở về Nhà Trắng, Bush liên tiếp họp bàn. Tin tình báo mới nhất cho thấy Iraq có thể tiếp tục tiến về phía Ả Rập Xê Út. Tại cuộc họp này, mọi người đã đạt được một đồng thuận then chốt.
Hoa Kỳ sẽ bảo vệ Ả Rập Xê Út. Các cố vấn quân sự trình bày sơ lược kế hoạch của họ cho Tổng thống. Đó là một phương án hành động khẩn cấp, được soạn từ năm 1979 và đã nằm trong két suốt 10 năm. Năm ấy, sau khi cách mạng Hồi giáo bùng nổ ở Iran và các nhân viên đại sứ quán Mỹ bị bắt làm con tin, Tổng thống Carter đã yêu cầu quân đội soạn thảo kế hoạch bí mật để có thể nhanh chóng triển khai lực lượng ứng phó. Nội dung chính của kế hoạch là trong vòng khoảng 3 tháng, có thể điều động hơn 100.000 quân tới bất cứ khu vực nào trên thế giới khi cần. Giờ đây, để bảo vệ Saudi Arabia, kế hoạch ấy cuối cùng đã có thể được đem ra sử dụng. Tuy nhiên, về chuyện Kuwait thì vẫn chưa có quyết định cuối cùng. Thậm chí, không ai đặt vấn đề phải bảo vệ Kuwait ngay lập tức. Tôi không nhớ ai nói rằng chúng ta sẽ đi chiếm lại Kuwait. Tôi nhớ mọi người đều nói rằng chúng ta sẽ một cách rõ ràng làm bất cứ điều gì cần thiết để bảo vệ Ả Rập Xê Út. Chiều hôm sau, Tổng thống Bush trở lại Nhà Trắng và tham gia buổi họp báo với giới truyền thông. Điều khiến nhiều người bất ngờ là ông không hề vòng vo che giấu. Lần đầu tiên, Tổng thống công khai lên án hành động của Iraq. Điều này sẽ không được dung thứ. Hành động xâm lược chống lại Kuwait này sẽ không được chấp nhận. Không còn nghi ngờ gì, kể từ khoảnh khắc đó, trong lòng ông Bush đã có một quyết định chắc chắn. Bằng mọi giá, phải buộc người Iraq rời khỏi Kuwait. Lúc này, hai sư đoàn của Iraq đã tiến gần đến biên giới Ả Rập Xê Út. Nếu để Saddam chiếm được Ả Rập Xê Út, ông ta sẽ kiểm soát tới 40% trữ lượng dầu mỏ thế giới. Điều đó tuyệt đối không thể để xảy ra. Thời gian gấp rút, Bush lập tức chỉ định Bộ trưởng Quốc phòng Cheney tới Saudi. Nhiệm vụ của ông là thuyết phục nhà vua Saudi cho phép quân đội Mỹ đặt chân lên lãnh thổ của họ. Điều khiến mọi người ngỡ ngàng là các cuộc đàm phán tiến triển rất thuận lợi. Nhà vua hầu như không suy nghĩ nhiều đã đồng ý. I told the King Fahd that they did not have the luxury of waiting until Tôi Saddam nói với began vua an Fahd invasion of Saudi rằng họ Arabia không có quyền and then asked chờ for đến help khi because then it Saddam would bắt be too đầu late. xâm lược Saudi Arabia rồi Norm mới cầu cứu chúng Schwarzkopf ta. started Như laying vậy out sẽ quá what muộn. we were prepared to Khi tư send lệnh to Saudi Arabia, Schwarzkopf bắt đầu beginning trình with bày những gì chúng tôi 200,000 sẵn sàng troops, gửi tới Saudi I Arabia, just had the bắt đầu sense bằng that 200.000 Fahd was quân. absolutely Tôi có cảm stunned. giác rằng At Fahd the end hoàn of toàn that sửng sốt. discussion, Cuối buổi nói chuyện, the king nhà vua turned quay and sang said, và nói, được, okay. tôi suýt ngã khỏi And I ghế. almost Vì fell lúc out of đó my tôi chair nghĩ, because I họ sẽ absolutely nói, was sitting there cảm ơn thinking, vì well, you know, thông tin, this chúng is tôi sẽ going to cho be, biết sau. thank you very much for the Nhưng nhà vua information, we'll nói, let you know. được, And the king said, chúng tôi okay. cùng nhìn nhau sửng And sốt, I think rồi we all quay did a lại double hỏi, take. vậy ngài đồng ý chứ? And Và nhà vua went đáp, back and said, vâng, you know, tôi đồng Secretary ý. Cheney said, Chúng tôi so you rời khỏi agree? phòng And the họp, king said, tôi yes. quay sang Bộ trưởng I agree. Cheney, nói, We thưa walked ngài, out of the tôi sẵn meeting sàng and bắt I đầu said triển to khai Secretary ngay bây Cheney, giờ. I said, sir, I'm Ngài có prepared muốn to start tôi the làm flow không? now. Ông Cheney đáp, Do you want me to có. do that? Và And tôi quay sang Secretary Cheney Chuck said, và nói yes. chắc cho họ lên And so I đường. turned to Chuck and I said, Chuck, send them on their way. Vào 7 giờ 35 phút sáng ngày 7 tháng 8, 2.300 binh sĩ thuộc sư đoàn Rủ 82 xuất phát tiền phòng đi Saudi Arabia. Và như vậy, chiến dịch lá chắn sa mạc chính thức được khai màn. Tổng cộng khoảng 250.000 quân Mỹ bắt đầu được chuyển đến nửa kia của thế giới. Kế hoạch vận chuyển được chia làm hai mảng chính, đường biển và đường không. Đường không chủ yếu dùng để vận chuyển nhân sự chiến đấu. Quân đội Mỹ huy động hơn 300 máy bay vận tải, liên tục đưa lính sang Saudi. Tất cả binh sĩ chỉ được phép mang theo vũ khí nhẹ cá nhân. Các trang bị hạng nặng thì chuyển bằng đường biển. Trong 2 tuần đầu, lượng hàng vận bằng đường biển đã vượt quá 4 triệu tấn. Các loại máy bay chiến đấu được triển khai đến Saudi bằng phương thức tiếp dầu trên không, với những loại như B-52, A-10, F-15, F-16, F-111 và F-117. Về cơ bản, không quân Hoa Kỳ đã dọn gần như toàn bộ kho vũ khí ra triển khai. Đó là cuộc tập trung lực lượng lớn nhất của quân đội Mỹ kể từ sau chiến tranh Việt Nam. Tổng thống nước Mỹ nhấn mạnh rằng, việc xuất quân lần này hoàn toàn mang tính phòng vệ. Quân đội Mỹ sẽ không chủ động phát động hành động thù địch. Mỹ không tìm kiếm xung đột, cũng không tìm cách định đoạt vận mệnh của các quốc gia khác. Nhưng Mỹ sẽ đứng về phía bạn bè mình. Nhiệm vụ của binh lính chúng tôi hoàn toàn mang tính phòng vệ. Hy vọng họ sẽ không phải ở lại lâu. Họ sẽ không chủ động khởi xướng thù địch, nhưng sẽ tự vệ, bảo vệ Vương quốc Ả Rập Xê Út và các đồng minh khác ở Vịnh Ba Tư. Nhưng Saddam lúc này đã chẳng thể tính toán thêm được gì nữa. Từ khoảnh khắc ấy, hắn hoàn toàn rơi vào thế hoảng loạn. Saddam chưa bao giờ nghĩ rằng
các đồng minh của Israel lại có thể đứng chung một chiến tuyến với thế giới Ả Rập. Hắn càng không ngờ quân đội Mỹ lại sẵn sàng vượt nửa vòng trái đất tiến vào Trung Đông. Để phòng ngừa khả năng Mỹ tấn công, Saddam bắt đầu áp dụng mọi biện pháp đối phó. Thế nhưng, điều hắn không lường trước được là hầu như mọi bước đi ấy lại vô tình thúc đẩy phương Tây hành động nhanh hơn, giúp Washington dễ dàng xây dựng liên minh chống Iraq. Còn cụ thể Saddam đã làm gì và chiến dịch báo táp sa mạc bùng nổ ra sao? Chúng ta sẽ tiếp tục trong tập tiếp theo của series Chiến tranh ngoài Trung Đông. Đừng tiếc like hoặc theo dõi kênh để ủng hộ chúng tôi nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau.